Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay hai chị em mình lại làm một clip, đó là làm khoai tây rán. Bây giờ hai chị em mình sẽ đi làm khoai tây rán, mọi người xem hai chị em mình làm nhé. Rồi bây giờ khoai tây bây giờ mình đã thái sẵn rồi. Bây giờ mình sẽ cho lên chiên ạ. Khoai tây mình thái thật là mỏng. Thì chiên nó sẽ dễ và nó sẽ giòn ngon hơn. Mình sẽ cho dầu vào chảo cho nó thật là già. Quên cái này cái nồi chứ. Hết rồi. Mọi người ơi, dầu cũng đã già rồi ạ, sủi rồi. Bây giờ mình sẽ cho khoai tây vào. Rồi sôi rất là hạt. Thấy là nó nổi lên mà. Các bạn ơi, mảnh khoai đầu tiên của mình đã chín vàng rồi ạ. Bây giờ mình sẽ vớt ra để xem mảnh tiếp theo vào. Bây giờ mình sẽ vớt ra. Các bạn ơi, hai chị em mình đã rán khoai tây xong rồi đó. Bây giờ hai chị em mình mời các bạn ăn cùng với hai chị em mình nhé. Mời các bạn nha. Thôi. Khoai tây rất là giòn các bạn ạ. Đấy, mình bẻ khoai tây kêu rất là đã.